tiếp thị gia đình. Mãi cho đến tận bây giờ, Lâm vẫn không thể nào đặt tên cho chuyện tình của chính mình. Chuyện tình ấy từng là cả một trời hạnh phúc trong Lâm. Nhưng cũng chính cái chuyện tình ấy khiến Lâm đau đớn trong nghiệt ngã. Anh gặp cô vào một đêm Đà Lạt ngập gió, lạnh the thắt qua từng thớ thịt. Góc quán nhỏ lưng chừng triền đồi, giọng hát ma mị liêu trai ấy cuốn hút anh từ những lời ca đầu tiên vang lên. Nó gieo vào lòng anh những cảm xúc lạ lùng. Anh như đắm chìm vào cái không gian mênh mông mà cô tạo ra. Nó trầm buồn khàn đục mà xoáy vào tận con tim anh. Cuộc tình nào rồi cũng phôi pha, một đường tàu biết mấy sân ga. Xin anh xem em như một ga nhỏ dọc đường. Cô rời quán nhỏ ra về, anh cũng lững thững theo sau, chẳng biết để làm gì. Cay khắc dây anh nán lại làm vị khách cuối cùng rời quán. Đã là anh chẳng hiểu nổi lòng mình. Tình yêu vốn diệu kỳ là thế, chẳng ai có thể lý giải tình yêu có từ nơi đâu. Chỉ biết rằng khắc dây con tim khẽ lay động, chỉ từ một điều giản dị nhất, thì đó chính là yêu. Nhà cô ở cuối con dốc, trước rào nhà trồng đầy nguyệt quế. Cô chỉ thảng thốt nhận ra có kẻ theo sau khi dừng lại mở cái cổng rào. Ánh nhìn chạm vào nhau, tim anh đập liên hồi. Cô bối rối, anh quay gót chạy dội. Đêm đó anh về thao thức với trăng khuya. Anh chẳng còn trẻ dại để không thể thốt nên lời tán tỉnh một cô gái. Thế nhưng anh lại chẳng hiểu nổi cái rụt rè, nhút nhát bỏ chạy là gì đâu. Hay vì anh đã yêu cô? Tình yêu này nó khác xa những lần yêu trước. Nó khiến anh như gã say mềm ngay từ ly rượu đầu, chẳng thể thốt nên lời, chẳng thể làm chủ bản thân. Và có lẽ cũng chẳng thể nhớ nổi mình đã từng là gã trai, đã đi qua bao nhiêu hạn kỳ yêu đương. Bàn chân anh vẫn lững thững theo sau cô, mỗi bận rời góc quán nhỏ. Mãi đến lần thứ tư, cô mới dừng chân lại cạnh vàng nguyệt quế thơm lừng buổi đêm. Đó cũng là lần đầu tiên anh như tên trộm len lén nhìn cô thật gần. Cũng chẳng có từ nào được thốt ra. Ánh đèn vàng hắt bóng cả hai vệt dài xuống con đường vắng, giữa cái lạnh tê tái. Anh trao cho cô đôi găng tay. Cô gật đầu cười rồi mở cổng vào nhà. Anh quay gót, lòng ấm áp lạ kỳ, như có nụ hoa nào đó nảy nở từ con tim mình. Anh và cô đến với nhau mà chẳng có lời thương lời yêu nào thốt ra từ cả hai. Lạ kỳ là khi con người ta đồng điệu tâm hồn, tim chung nhịp đập, thì mọi lời nói đều như vô nghĩa. Chỉ cần cô rụt vai là anh sẽ choàng chiếc khăn thật kỹ. Chỉ cần cô xoa tay hít hà là anh lại khẽ đan lòng bàn tay ấm áp của mình vào. Chỉ cần cô cười là anh như con sáo hót vang cả trời đông. Chỉ cần ánh mắt xa xăm là đêm đó anh về, từng bước chân thêm trĩu trịch. Cô đẹp, thể như nụ hồng, mỏng manh rung cánh trước những cơn gió mùa the thắt. Anh hay em ví von như vậy mỗi bận cả hai ngồi bên nhau. Chỉ cần có anh kề bên, bốn mùa vẫn cứ mãi là xuân căng tràn giờ sống. Bốn mùa vẫn cái mãi là yêu với bao điều ngọt ngào. Anh chỉ có 2 tháng cho chuyến công tác rồi sẽ về lại Sài Gòn. Nhưng chẳng xá gì. Với cô, anh đã nghĩ mình sẽ dành cả đời chỉ để có người con gái này cạnh bên. Cái cảm giác khi yêu cô, nó khiến bản năng anh trỗi dậy. Anh cần có một gia đình riêng, một nơi mỗi sáng anh sẽ hôn lên đôi gò má thanh xuân ấy, rồi lăn vào đời bôn ba ngược xuôi mà chẳng hề biết mệt. Mỗi buổi chiều tàn, anh lại háo hức bên mâm cơm đông đầy những ấm êm. Cô sẽ hát những bản tình ca da diết vào mỗi đêm, trước khi cả hai đưa nhau vào giấc ngủ yên bình. Rồi nhà ta lại bi bô tiếng trẻ, rộn vang tiếng khóc cười của con. Anh thủ thỉ cái ước mơ ngập tràn tình yêu ấy vào một chiều chớm xuân, trên đồi cỏ hồng ngọt ngào bát ngát gió. Cô vẫn tựa đầu lên vai anh,
nhìn chiều bảng lãng trôi xa về phía cuối trời. Đêm ấy, giọng hát cô lại đầy thổn thức, khắc khoải, tiễn anh bằng bài hát cũ. Giọt lệ này dành để mai đây, về cùng người khóc giữa đêm vui. Ngày ấy, anh chỉ ngây dại thả trôi mình theo cái giọng hát ma mị liêu trai, mà đâu nhận ra rằng phía sau câu hát ấy là cả một nỗi niềm. Hơi đâu mà xót thương thân em. Anh về lại Sài Gòn, cũng là lúc mọi liên lạc với cô bị cắt đứt. Anh như gã điên, mơ hồ trong mớ bồng bông đời mình. Anh đã dành cả một tình yêu mãnh liệt nhất cho cô, dành cả một khao khát hạnh phúc nhất cho cô. Vậy thì tại sao? Tại sao? Những câu hỏi luôn khiến trái tim anh dở dụng. Anh gầy sộp và nua chỉ trong 3 ngày. Anh không cam lòng. Anh lại về với cái cổng rào dậy mùi nguyệt quế đêm, tìm cho mình câu trả lời. Nhưng Lâm không thể nào biết trước, cuộc đời này có những cánh cửa mà ta không nên mở ra, vì đôi khi nó khiến ta hoang hoải cả quãng đời dài. Lâm gục ngã thật sự. Ngay khi anh đọc những dòng chữ này, thì em đã đến một nơi rất xa. Cuộc đời mỗi người sinh ra không thể lựa chọn cho mình số phận, nhưng vẫn được quyền sống một cách tốt đẹp nhất với chính số phận ấy. Chỉ tiếc một điều, số phận đôi khi lại run rủi mình đi trên con đường đầy nghiệt ngã. Em cũng từng mơ một mái ấm đông đầy hạnh phúc. Nhưng anh à, ước mơ ấy khó thành hiện thực, nhất là đối với một thằng con trai chuyển giới như em. Mình đến với nhau như một giấc mơ đẹp. Vì nó đẹp nên em không thể cứ mãi sống giả dối với tình yêu của anh. Lời chân thật dẫu đớn đau biết bao thì vẫn là chân thật nhất. Mong anh hãy cho em được cái quyền ấp ôm kỷ niệm đẹp này mà sống trọn với số phận của mình. Và đừng trách em khi đã quá ích kỷ cho chính cái hạnh phúc ngắn ngủi này, để lại trong anh một niềm đau ám ảnh. Là vì em thương anh, một nỗi thương lạc loài. Từ trong tim mình, em mong anh bao dung và sẽ lại tìm cho riêng mình một tình yêu đẹp nhất, một mái ấm hạnh phúc nhất. Cho đến tận bây giờ, khi ngồi lại góc quán cũ, anh vẫn cứ mơ hồ chuyện tình này. Lâm nên gọi cô là An hay phải gọi An là cô? Nghiệt ngã quá đỗi, nhớ thương bây giờ nó lưng chừng như chính triền đồi. Ai đó đã nói, tình yêu trên thế gian này đủ sức để phá vỡ mọi rào cản. Không có một tình yêu nào khác lạ hết, chỉ khác chăng là cái nhìn lạ lẫm của chúng ta vào tình yêu ấy. Vì mọi tình yêu đều giống nhau, đều xuất phát từ sự rung động thẳm sâu bên trong con tim mình. Thế tại sao luôn có những người phải đắn đo với cái khoảnh khắc nắm trong lỡ làng và buông trong xót xa? Lâm không biết. An biết không? Chuyện tình này rốt cuộc nó là gì? Giữa lưng chừng đồi, câu hát cũ lại vang lên. Những ngày còn nồng ân ái, giữa đôi ta đã bao cách biệt trùng trùng. Giữa lưng chừng đồi có một nỗi thương lạc loài.